giải thích cho mọi người biết vì sao mà tôi lại mặc cái áo màu hồng này nhá. Bởi vì đúng là tôi rất là thích mặc áo màu hồng. Mọi người biết vì sao? Bởi vì là tôi luôn muốn cuộc sống của tôi có màu hồng. Nhưng mà tiếc thì nó chỉ tiếc là nó chỉ có màu đen thôi. Nhìn đi, cái này còn kêu béo à? Hả? Tại sao như thế này còn kêu béo? À, chẳng qua là do cái kiểu cái bộ quần áo của tôi nó làm cho tôi béo lên thôi. Khổ lắm. Này tôi sẽ tải cái ảnh này về. Mọi người bình tĩnh một chút. Tải cái ảnh này về này. Phải là vào Nhật Duy. Tôi sẽ comment vào đây. Được rồi. Comment luôn. Không có nhiều. Thế này còn kêu béo thì vờ cờ lờ. Thôi vào game chơi nhá. Hôm nay chắc chắn con game mới chơi được. Tôi đã test tiếc các thứ rồi. Đấy, mọi người nhìn tôi làm một phát là kinh dị cho mọi người xem này. Có jumpscare đàng hoàng. Mọi nhìn nhá. Xin lỗi, xin lỗi được chưa? Annyeonghaseyo. Nó không trả lời mọi người ạ. Nó không trả lời rồi. Quỷ quá, quỷ quá. Quỷ quá, quỷ quá. Quỷ quá. Không được rồi, không ổn rồi. Không ổn rồi mọi người ơi. Không ổn rồi. Đáng ra nếu như mà cái game kia nó chuyện. Đáng ra nếu như mà cái game kia. Ui giời, ông nào làm YouTube thế? Không, tôi xin lỗi, được chưa? Cái máy gì? Không, tôi. Nhìn cái mẹ quỷ quá. Quỷ quá. Ui, chết thật, quỷ quá. Thôi, không sao. Mọi người không nghe thấy gì nhá. Mọi người cái quả vừa nãy không nghe thấy gì nhá. Tao nói hết. Ai tao cũng nói hết. Tôi có cái chiến thuật như này. Thôi đùa. Xê đố. Hello mọi người. Xê đố. Là tôi đây. Tụi tôi bán điện thoại ông ơi. Không quan tâm. Vào đi. Đùa thôi mà. Nếu là Trang thì ngon rồi à? Ok, thử nhá. Thử Trang xem thế nào nhá. Trời. Hello. Ui, gì đây? Các cậu đã nghe tao nói gì chưa? Ông đang làm gì ấy? Tôi mới đi uống nước. À, đi uống nước à? Sao ông bảo tôi? Ra đi. Từ nay ông làm gì cũng phải bảo tôi nhá. Bởi vì ông bây giờ là người yêu của tôi rồi. Thôi. Mẹ to mẹ mày nha. Mẹ à, cái mồm vào. Alo. Cái gì vậy? Việt Nam nhảy con mẹ xuống spoon nhá. Mẹ bố mày nhảy xuống mà bố mày gặp mày, mày chết với bố mày nhá. Con chó này. Anh ơi, em sợ lắm, mày sợ bố mày đi là vừa, mấy thằng nhìn. Sợ quá, ôi, sợ quá.